các bạn, mình là Đồng Xuân Hùng, đại diện cho công ty Full. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn quy trình lắp đặt hệ thống tủ điều khiển cho máy C18 của tàu cá hiện nay. Thì đây chính là một cái hệ thống tủ điều khiển của mình, thì bao gồm là một cái tủ ở trong phòng máy và một cái tủ thì được gắn trên phòng máy chính. Khi lắp đặt cái tủ điều khiển thứ nhất ở trong phòng máy thì tủ này các bạn phải được gắn trên một cái giá đỡ đủ độ cứng vững và làm sao phù hợp với cái khoảng cách của cái sợi dây được gắn sẵn trên máy. Cái sợi dây này sau khi các bạn lắp đặt cái tủ ở trong phòng máy ấy, sẽ được gắn hai cái khớp nối ở phía dưới đấy, thì sẽ được đấu trực tiếp vào trong cái tủ này. Một cái điều chú ý tiếp theo đó chính là về cái lắp đặt tủ chính, tủ điện chính ở trên phòng máy thì phải được lắp đặt trên một cái bảng điều khiển đủ độ cứng vững, không bị ảnh hưởng bởi rung động. Cái tủ điều khiển chính này sẽ được kết nối với tín hiệu của máy thông qua một cái sợi dây dẫn tín hiệu. Đây là bó dây dẫn tín hiệu. Bó dây dẫn tín hiệu này thì cũng được cung cấp đi kèm trong cái thùng hàng đi kèm của máy. Các bạn chú ý là cái sợi dây dẫn này phải được đi sẵn ở trên tàu từ máy cho tới phòng lái chính, để đảm bảo khi kỹ sư của công ty Full xuống làm công tác bàn giao thì sẽ đấu nối cái tín hiệu của máy với tủ điều khiển chính trên phòng lái để đảm bảo mọi hoạt động trên phòng lái để đều điều khiển được ở máy. Vâng, tôi xin cảm ơn ạ.